quá trình 4 lần bộ hành từ Nam ra Bắc và ngược lại của thầy Thích Minh Tuệ. Trước khi chuyến hành trình bộ hành đầu tiên từ Nha Trang ra ngoài miền Bắc, thầy Minh Tuệ tới gặp thầy Năm chia sẻ, con còn ở đây tu hành với thầy Năm, nếu không may con có mệnh hệ gì, thân mạng con xin tùy thầy Năm xử lý. Trong chuyến bộ hành ngàn dặm sắp tới, nếu con không may bị tai nạn trên đường đi, hoặc vì một lý do nào đó khiến cho thân mạng con mất đi, con sẽ không bắt đền ai cả. Con đã quyết tâm xả bỏ cái thân tứ đại này, thì con sẽ để nó tùy duyên trở về với đất, nước, gió, lửa. Hoặc ngay bây giờ, nếu có ai muốn xin lục phủ ngũ tạng của con, thì xin mọi người hãy cho con thời gian 1 tuần đến 10 ngày, để con uống nước xúc rửa cái thân thể này thật sạch sẽ, rồi sau đó ai muốn lấy cái gì trong cơ thể của con cũng được. Thầy Năm nghe thầy Minh Tuệ nói vậy mà không cầm được nước mắt. Ngày mùng 4 tháng 12 năm 2018, thầy Thích Minh Tuệ bắt đầu hành trình đi bộ hành từ Nha Trang ra các tỉnh ngoài miền Bắc. Lần đầu tiên này, thầy đi bộ hành một mình trong tĩnh lặng, thầy khoác trên người bộ y áo màu vàng và cả y phấn tảo màu trắng, trên tay ôm một chiếc bình bát được thầy tự chế bằng thùng sơn nhựa. Vào mỗi buổi sáng thầy đi khất thực cơm chay, sau khi thọ thực xong thầy thiền định một lúc rồi tiếp tục hành trình ra Bắc, tối đến thầy sẽ ngủ nghỉ tùy duyên. Nếu gặp nghĩa trang, nhà hoang hoặc một gốc cây to hay một khu đất trống thầy đều rất hoan hỉ. Hành trình của thầy cứ lặp đi lặp lại như thế, cho tới khi thầy ra đến ngoài Bắc rồi lại quay trở về Nha Trang. Sáng ngày mùng 10 tháng 2 năm 2019, dương lịch, thầy Minh Tuệ đi bộ hành ra tới địa phận tỉnh Quảng Trị. Lúc này có một chiếc xe ô tô 7 chỗ của một đôi vợ chồng trẻ, trên xe có chở theo một bé trai rất kháu khỉnh dễ thương, đi hướng ra thủ đô Hà Nội. Hai vợ chồng dừng xe lại chào thầy, rồi anh chồng hỏi, dạ con chào sư, sư đi về đâu ạ? Mời sư lên xe chúng con đưa sư đi ạ. Thầy Minh Tuệ nhẹ nhàng từ chối và nói, cảm ơn anh, tôi đi bộ hành ra thủ đô Hà Nội ạ. Anh chồng lại hỏi tiếp, dạ, thế sư đi thế này là chương trình gì ạ? Thầy Minh Tuệ tươi cười diễn giải, dạ, tôi đi bộ hành để tu tập và để rèn luyện sức khỏe và rèn luyện thân thể ạ. Chị vợ thì cứ lúi húi lấy nước lọc và đồ chay trên xe để biếu thầy, còn anh chồng lại hỏi thêm, thế sư đang tu ở chùa nào ạ? Thầy Minh Tuệ tươi cười đáp, dạ, trước tôi tu ở Tây Ninh, nhưng tôi đã bỏ chùa đó đi lâu rồi. Anh chồng lại hỏi thêm một câu nữa, thế sư bắt đầu đi từ ngày nào, sư đi lâu chưa ạ? Thầy Minh Tuệ đáp, dạ, tôi đi bắt đầu từ ngày mùng 4 tháng 12 năm 2018, đến bây giờ là ngày 10 tháng 2 năm 2019, vậy là tôi đi cũng đã được hơn 2 tháng rồi. Cuộc nói chuyện của thầy với cặp đôi vợ chồng trẻ diễn ra rất hoan hỉ, rồi thầy chào tạm biệt và gửi lời chúc, dạ, nhân dịp đầu xuân năm mới, tôi xin chúc anh chị luôn được hạnh phúc, an vui lâu dài, giờ tôi xin phép để tiếp tục lên đường ạ. Sau khi chuyến bộ hành ngàn dặm đầu tiên từ Nam ra Bắc, thầy Minh Tuệ đã may thêm được một bộ y phấn tảo nữa. Lúc quay trở về Nha Trang, thầy Minh Tuệ tới chỗ thầy Năm rồi xả bỏ chiếc y áo màu vàng và chiếc bình bát bằng thùng sơn nhựa tại núi Phượng Hoàng. Thầy Năm thấy vậy liền nói, cái này Minh Tuệ bỏ đi thì để cho thầy Năm. Thầy Minh Tuệ đáp, ai nhặt thì nhặt, thầy Năm thích nhặt thì tùy thầy Năm. Sau đó, thầy Năm đã nhặt lại bộ y áo và bình bát đó gói lại, rồi cất giữ bảo quản rất cẩn thận. Từ ngày hôm đó, thầy Minh Tuệ chỉ khoác y phấn tảo và bình bát đã được thầy thay bằng lõi nồi cơm điện. Năm 2020, đại dịch Covid-19 đã bùng phát tràn lan khắp trên thế giới. Tại Việt Nam phải cách ly toàn xã hội, nên năm này thầy Minh Tuệ không đi bộ hành sang các địa phương khác. Năm 2021, khi này Bộ Y tế đã kiểm soát được dịch bệnh Covid-19 và đã có vaccine tiêm phòng ngừa, nên không còn phải cách ly toàn xã hội nữa. Thầy Minh Tuệ tiếp tục hành trình bộ hành từ Nam ra Bắc lần thứ 2. Lần bộ hành này thầy có tâm nguyện đi bộ từ Nam ra tới Chùa Đồng, tọa lạc trên đỉnh núi Yên Tử, tỉnh Quảng Ninh. Nhưng thời điểm thầy Minh Tuệ ra tới thành phố Hải Phòng, thì dịch bệnh Covid-19 lúc này lại bùng phát ở tỉnh Quảng Ninh, nên thầy đã phải dừng lại và hành trình bộ hành quay trở về Nha Trang. Cũng trong hành trình năm 2021, khi thầy Minh Tuệ ra tới địa phận tỉnh Quảng Ngãi, thầy đã bị một đối tượng có tên là Hổ Báo Cáo Trồn. Thấy thầy đi khất thực ngang qua, nên hắn gọi thầy lại rồi nói những lời nhục mạ, khinh thường thầy và tác động vật lý với thầy. Năm 2022, thầy Thích Minh Tuệ không đi bộ hành ra Bắc, mà thầy đi bộ hành vào một số tỉnh tại miền Nam. Thời gian này, thầy Minh Tuệ đã khoác y phấn tảo được thầy tự may bằng một số màu vải nhất định. Năm 2023, thầy Thích Minh Tuệ tiếp tục bộ hành lần thứ 3, từ Nam ra Bắc rồi ngược lại. Hành trình lần này, thầy Minh Tuệ đã khoác y phấn tảo đa màu sắc, thầy đi bộ hành trong yên bình tĩnh lặng. Thầy đã thực hiện được tâm nguyện chưa hoàn thành từ năm 2021. Đó chính là đi bộ hành lên tới Chùa Đồng, trên đỉnh núi Yên Tử, tỉnh Quảng Ninh, để chiêm bái Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Cuối năm 2023,
thầy Thích Minh Tuệ quay trở lại gặp thầy Năm tại núi Phượng Hoàng, thôn Như Xuân, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Thầy Minh Tuệ ôn lại chuyện cũ và nói chuyện với thầy Năm về chuyến bộ hành từ Nam ra Bắc lần thứ 4 sắp tới. Bởi kinh nghiệm và giác quan làm việc tâm linh mấy chục năm cứu dân độ thế, nên thầy Năm nhìn thầy Minh Tuệ rồi nói với một tâm trạng rưng rưng xúc động. Minh Tuệ ạ, chuyến bộ hành lần này Minh Tuệ sẽ được rất nhiều người biết tới, nhưng thầy sẽ gặp rất nhiều chướng ngại và kiếp nạn đó. Thầy phải hết sức cẩn thận với những sự nhiễu nhương của lũ ma vương này, không thì đạo ta chưa thành, thân ta đã bỏ. Thầy Minh Tuệ ghi nhớ từng câu từng chữ của thầy Năm rồi hứa, nhất định con sẽ trở về tìm gặp thầy Năm. Đúng như thầy Năm tiên đoán, năm 2024 là một năm đánh dấu bước ngoặt vô cùng ấn tượng và vô cùng khắc nghiệt của thầy Thích Minh Tuệ. Trong hành trình bộ hành từ Nam ra Bắc lần thứ 4 này, lúc đầu thầy Minh Tuệ vẫn đi bộ hành một mình như bao lần khác. Nhưng khi thầy đi tới địa phận tỉnh Quảng Nam, thì bắt đầu sư Minh Tạng xin được đi bộ hành cùng thầy Minh Tuệ. Khi thầy ra tới địa phận tỉnh Thái Nguyên, thì sư Minh Chí cũng xin được đi theo thầy. Tiếp đó là sư Minh Hiếu. Sư Minh Hiếu xin theo thầy Minh Tuệ cùng đi bộ hành vừa để trải nghiệm bản thân và để quay video đăng lên kênh TikTok và kênh YouTube của sư Minh Hiếu. Thời điểm đó đã bắt đầu có một vài anh TikToker và YouTuber đi theo hành trình của thầy Minh Tuệ. Thầy đi bộ hành từ Nam ra Bắc đến thành phố Hà Nội rồi đi qua một vòng các tỉnh thuộc phía Đông Bắc Bộ của nước Việt Nam như Thái Nguyên, Bắc Giang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Tuyên Quang. Khi hành trình bộ hành của thầy về tới địa phận tỉnh Hòa Bình để xuôi về Thanh Hóa, thì lúc này bắt đầu có rất nhiều anh chị em TikToker, YouTuber và người dân tìm đến gặp thầy đỉnh lễ, dâng cúng đồ chay, quay phim chụp ảnh. Từ đây bắt đầu người dân cùng bộ hành theo thầy Minh Tuệ mỗi lúc một đông, rồi số người tình nguyện xuất gia theo 13 hạnh đầu đà giống thầy Minh Tuệ cũng cứ thế tăng dần. Các cấp chính quyền tại các địa phương, mỗi khi thấy thầy Minh Tuệ cùng đoàn người đi ngang qua, đã phải huy động lực lượng công an giao thông phân luồng, giữ an ninh trật tự và hỗ trợ cho hành trình bộ hành của thầy Minh Tuệ. Càng quay vào sâu trong các tỉnh miền Trung, nhân dân từ các tỉnh thành trong nước và ngoại quốc đổ về càng tăng gấp bội. Số lượng các sư xuất gia tu theo 13 hạnh đầu đà giống thầy Minh Tuệ cũng mỗi ngày một đông. Thời điểm đó tên của thầy Minh Tuệ đã thật sự nổi trend trên Google tìm kiếm nhất thế giới, chỉ trong 0,5 giây đã có 90 triệu lượt tìm kiếm. Chưa đầy một tuần lễ, thầy Minh Tuệ đã là người nổi tiếng nhất trên các trang mạng xã hội như YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Viber, vân vân. Bởi năng lượng tích cực của thầy Thích Minh Tuệ đã được lan tỏa trên khắp hành tinh này, vì thế mà có rất nhiều nhạc sĩ, ca sĩ trong nước và thế giới có được cảm hứng sáng tác trên mọi dòng nhạc, ca ngợi, tán thán, hát về thầy Minh Tuệ tu hạnh đầu đà. Những nghệ nhân điêu khắc cũng đem hết những ngón nghề tinh hoa của mình để khắc lên những bức tượng đủ các kích cỡ với một dáng vẻ trang nghiêm của thầy Minh Tuệ. Những họa sĩ trong và ngoài nước cũng nhất tâm cung kính, thán phục đạo hạnh của thầy, rồi họa lên những bức tranh về một vị chân tu ngàn năm có một với đủ mọi chất liệu. Những nhà thiết kế thời trang cũng nhờ có cảm hứng từ thầy Minh Tuệ đã thiết kế lên đủ các mẫu trang phục, túi xách giống với màu y phấn tảo mà thầy thường mặc. Cảm ơn nước Việt Nam ngàn năm văn hiến đã chắt lọc và thu nạp những tinh hoa từ hơn 4.000 năm dòng dõi lạc hồng để sản sinh ra một vị chân tu kiệt xuất, đó chính là chân tu chánh pháp đầu đà Việt Nam Thích Minh Tuệ. Khi hành trình bộ hành của thầy Minh Tuệ về tới địa bàn của tỉnh Thừa Thiên Huế thì bất ngờ xảy ra sự cố vì người dân khắp trên cả nước đổ về Huế quá đông, trong khi thời tiết nắng nóng tại miền Trung lúc này lại quá khắc nghiệt. Để bảo đảm sức khỏe và giữ an toàn cho thầy Minh Tuệ cùng các bạn đồng tu, cho nên đêm ngày mùng 2 tháng 6 năm 2024, cơ quan chức năng và chính quyền sở tại đã âm thầm hành động, tách thầy Minh Tuệ và các bạn đồng tu mỗi người một nơi về tu tập tại địa phương của mình. Thầy Minh Tuệ được cơ quan chức năng cấp thẻ căn cước công dân và tiếp tục tu hành tại quê hương thứ hai của thầy, đó là thôn 6, xã Ia Tô, huyện Ia Rai, tỉnh Gia Lai. Từ khi thầy Thích Minh Tuệ trở về Gia Lai tu hành, đã có rất nhiều các tổ chức từ thiện, các mạnh thường quân từ khắp mọi miền Tổ quốc đã đến với quê hương Gia Lai của thầy để giúp đỡ những gia đình khó khăn, những người già neo đơn, những người mắc bệnh trầm trọng, những người khuyết tật và trẻ mồ côi. Tất cả những hoàn cảnh đó đều được hỗ trợ một phần quà, lương thực và một số tiền để làm kế sinh nhai trang trải cuộc sống. Đó chính là những phước báu của thầy Thích Minh Tuệ đang ngày đêm xả thân tu hành để cho nhân dân địa phương cùng được hưởng những quả lành mà thầy đã gieo hạt. Thầy Thích Minh Tuệ tu hành ở quê hương Gia Lai một thời gian, đến trung tuần tháng 7 năm 2024, thầy đã trở về Nha Trang. Thầy không quay về cốc trên núi Sạn, mà thầy Minh Tuệ đến núi Phượng Hoàng, tại thôn Như Xuân, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Theo lời mời của thầy Năm và cũng là thực hiện lời hứa của thầy Minh Tuệ với thầy Năm trước đó.
Chưa bao giờ người dân chúng con lại có thể tự biết phân biệt chánh tà rõ ràng như lúc này. Thầy Thích Minh Tuệ chỉ xuất hiện trong một thời gian ngắn ngủi, nhưng thầy đã giúp cho người dân đủ mọi tầng lớp trong xã hội biết thức tỉnh và ngộ ra được rất nhiều điều phải trái. Thầy Thích Minh Tuệ đã đem nguồn ánh sáng Phật Pháp vô cùng thuần khiết, soi rọi đến tất cả những nơi sâu thẳm tối tăm nhất của ba miền đất nước. Thầy Minh Tuệ đã giúp cho những người dân chúng con biết thế nào là năm giới của nhà Phật, biết xả bỏ bớt dần tham, sân, si của bản thân, bớt đuổi theo danh vọng và tiền tài vật chất. Cho dù cuộc sống đời thường của mỗi cá nhân chúng ta vẫn còn nhiều những khó khăn vất vả, nhưng mỗi khi nhìn vào tấm gương đức hạnh của thầy, chúng con lại cảm thấy trong tâm an lạc hơn, hài lòng với bản thân và cuộc sống hiện tại hơn. Chúng con biết quan tâm và chia sẻ đến những mảnh đời thiếu may mắn nhiều hơn, biết cho đi là sẽ nhận lại được nhiều niềm vui trong cuộc sống. Lần đầu tiên trong đời chúng con được chứng kiến tận mắt thế nào là pháp tu khổ hạnh, chỉ là một bữa cơm chay đạm bạc, nhưng thầy lại thọ nhận một cách rất hoan hỉ, đã mang lại cho chúng con niềm hạnh phúc và xúc động nghẹn ngào. Thầy Thích Minh Tuệ luôn chúc cho tất cả mọi người trên hành tinh này đều được an vui hạnh phúc. Thầy chính là một vị Phật tương lai xuất thế, để chỉ cho chúng con biết đâu mới là con đường chánh đạo, để chúng con tự mình bước đi, tự mình thực hành và tự mình giác ngộ giải thoát trong chính cuộc sống này. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.